Có một trải nghiệm thế này, tin rằng ai trong chúng ta cũng từng trải qua. Khi bạn gặp lại một người bạn cũ, người tri kỷ từ thuở ấu thơ, hai người ngồi bên nhau cả buổi chiều, say sưa ôn lại bao nhiêu ký ức thanh xuân rực rỡ. Cuộc hội ngộ ấy ấm áp và trọn vẹn vô cùng. Tiếng cười nói rộn rã cả tiếng xe cộ ngoài phố, nhưng đến tối khi đã trở về nhà, lòng còn vương vấn dư âm, bạn vô thức mở điện thoại lên để tìm họ. Và rồi, bạn ngỡ ngàng nhận ra một điều kỳ lạ, trang cá nhân của người bạn ấy gần như chỉ là một mảnh đất hoang vu. Không một bức ảnh check-in, không một dòng trạng thái cập nhật, không khoe khoang sự nghiệp, chẳng kể lể chuyện gia đình. Cả năm trời, không có nổi một dấu vết nào cho thấy họ đang hoạt động. Nhìn vào một giao diện trống trải như thế, người ta rất dễ lầm tưởng rằng họ có một cuộc sống tẻ nhạt. Hoặc giả, đó là một kẻ lập dị khép kín, nghĩ rằng họ cô độc, ít bạn bè. Hoặc cuộc đời họ chẳng có thành tựu gì đáng để phô diễn, nhưng sự thật ngoài đời lại là một nghịch lý đầy thú vị. Chính những người vô hình trên mạng xã hội ấy lại là người đang sống một cuộc đời vững vàng và rực rỡ nhất. Họ sở hữu cơ ngơi đàng hoàng, sự nghiệp vững chãi, vợ hiền, con ngoan, gia đình êm ấm dưới một mái nhà đầy ắp tiếng cười. Phong thái của họ toát lên sự tự tại, điềm tĩnh đến lạ lùng. Tiền bạc có thể họ không phô trương bằng xe sang hàng hiệu. Nhìn cách họ sống, ai cũng hiểu họ đang tích lũy được một khối tài sản tinh thần lẫn vật chất cực kỳ đáng nể. Tôi nhớ có lần đi dự một buổi họp lớp cũ. Không khí náo nhiệt, ai nấy đều bận rộn vô cùng. Người này livestream, người kia quay clip, những chiếc điện thoại liên tục sáng đèn. Ai cũng muốn nhanh chóng đăng một tấm hình thật lung linh lên mạng, để chứng minh mình đang vui vẻ, đang thành đạt, để nhận về những nút like tán thưởng từ những người xa lạ. Nhưng giữa đám đông huyên náo đó, có một người bạn chỉ lặng lẽ ngồi ở góc bàn. Anh ấy mỉm cười hiền hậu, quan sát mọi người, rồi chậm rãi, chu đáo rót bia cho từng người bên cạnh. Anh ấy không hề chạm vào chiếc điện thoại, không tranh thủ chụp ảnh, không mưu cầu sự chú ý. Sự hiện diện của anh ấy bình lặng như một dòng nước mát. Chỉ đến khi ra về, tôi mới được nghe kể. Người đàn ông lặng lẽ ấy hiện đang làm chủ một xưởng gỗ xuất khẩu quy mô lớn, tạo công ăn việc làm ổn định cho hàng chục lao động địa phương. Còn ở quê nhà, anh ấy đã âm thầm xây cho cha mẹ một ngôi nhà khang trang, phụng dưỡng đấng sinh thành bằng sự hiếu thảo, chu toàn nhất. Điều đọng lại trong tôi sau buổi gặp gỡ ấy không phải là khối tài sản kếch xù của anh, mà chính là phong thái an nhiên, tự tại đến tĩnh mịch của người đàn ông ấy. Cảm giác như anh ấy đã bước qua cái giai đoạn cần sự thừa nhận của thế gian. Anh ấy không có nhu cầu chứng minh cho bất kỳ ai thấy rằng tôi đang sống rất tốt. Và khi bánh xe thời gian càng lăn tròn, trải nghiệm đời người càng dày lên, tôi càng nhận ra một quy luật ngầm của thế giới đàn ông trưởng thành. Sự im lặng của họ trên mạng xã hội không đơn giản là vì họ bận rộn hay lạc hậu, cũng chẳng phải họ muốn tỏ ra thần bí hay cao siêu, mà đó là kết quả sau những năm tháng va vấp, nếm trải đủ mật ngọt lẫn đắng cay của cuộc đời. Nhãn quan của họ về cuộc sống đã hoàn toàn thay đổi. Họ học được cách bảo vệ những gì thực sự thuộc về mình. Họ hiểu sâu sắc rằng những gì quý giá nhất thì nên giữ cho riêng mình. Và những niềm hạnh phúc chân thật nhất trên đời này vốn dĩ luôn được nuôi dưỡng trong sự tĩnh lặng, kín đáo. Hóa ra, ranh giới của sự trưởng thành không nằm ở việc ta chọn đăng hay không đăng một tấm hình, mà nằm ở thế giới nội tâm tĩnh lặng phía sau sự lựa chọn đó. Xin mến chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với Tâm An trí tuệ cổ nhân. Câu chuyện về người đàn ông kín tiếng ngày hôm nay, tôi tin rằng sẽ chạm đến góc khuất sâu thẳm nhất trong lòng của rất nhiều người đàn ông đang lắng nghe. Bây giờ, xin hãy dành cho bản thân vài phút tĩnh lặng cùng tôi. Chúng ta sẽ cùng bóc tách những tầng sâu tâm lý để lý giải vì sao một người đàn ông càng bản lĩnh, càng thành đạt, họ lại càng có xu hướng rút lui khỏi thế giới ảo. Đằng sau sự im lặng đáng nể đó, họ là người như thế nào? Và trí tuệ sống này của họ gặp gỡ triết lý của các bậc hiền triết cổ nhân năm xưa như thế nào? Làm thế nào để sự im lặng trở thành thứ vũ khí mạnh mẽ nhất của một người đàn ông? Người đời thường lầm tưởng rằng đàn ông ít chia sẻ là những kẻ lạnh lùng, vô cảm. Nhưng họ không biết rằng, trước khi có được sự trầm mặc của ngày hôm nay, họ cũng từng là những người trẻ đầy nhiệt huyết, cởi mở, từng khát khao phơi bày cả thế giới cá nhân lên mạng để mong cầu sự công nhận. Chỉ là, sau những cái tát đau đớn của hiện thực, họ đã chọn cách thu mình lại. Có người từng hào hứng khoe dự án mới, công việc mới đầy triển vọng, để rồi khi sóng gió ập đến, dự án đổ vỡ, thứ họ nhận lại không phải sự sẻ chia, mà là những lời bàn tán ra vào, những cái cười thầm mỉa mai của thiên hạ. Có người từng phơi bày tình yêu ngọt ngào, thề non hẹn biển lên mạng xã hội, để rồi khi mối tình ấy tan vỡ, tất cả những bằng chứng hạnh phúc trong quá khứ bỗng chốc hóa thành những nhát dao sắc lẹm, cứa sâu vào vết thương lòng chưa kịp lành miệng. Có người chỉ vừa gặt hái được chút thành quả, vừa phất lên một chút
Lập tức xung quanh xuất hiện vô số những mối quan hệ hở, những lời hỏi vay mượn dồn dập. Đi kèm với đó là những ánh mắt dòm ngó, đố kỵ và gièm pha. Càng đi qua nhiều giông bão, đàn ông càng thấu hiểu một sự thật phũ phàng. Không phải ai mỉm cười với ta cũng thực lòng mong ta hạnh phúc. Nghịch lý thay, sự thành công của bạn đôi khi lại là cái gai trong mắt kẻ khác. Chính vì vậy, họ lựa chọn sống kín kẽ. Đó không phải là sự hèn nhát hay trốn tránh cuộc đời, mà là sự khôn ngoan của một người đã thấu tỏ nhân tâm, chọn cách dựng lên một tấm khiên vững chắc để bảo vệ sự bình yên của chính mình. Tôi nhớ mãi lời một người đàn ông trung niên từng trải chiêm nghiệm. Thời trẻ, có hạt cát trong lòng cũng muốn gào lên cho cả thế giới biết. Còn giờ đây, có được viên ngọc quý, tôi cũng chỉ muốn lặng lẽ mang về nhà cất giấu. Câu nói nghe thì giản đơn, nhưng phải đến ngưỡng cửa của sự chín chắn, đàn ông mới có thể thấm thía trọn vẹn. Bởi khi đã đi qua nửa đời người, cái đích cuối cùng họ hướng tới không còn là ánh hào quang rực rỡ dưới mắt người đời, mà là hai chữ an yên. Yên trong lòng, yên dưới mái nhà và yên trong mọi mối quan hệ xung quanh. Họ nhận ra rằng hạnh phúc đích thực không cần bất kỳ bộ lọc hình ảnh nào, cũng chẳng cần một cái like từ ai khác. Nó nằm ở hơi ấm của bữa cơm chiều, ở nụ cười bình yên của người bạn đời. Hơn thế nữa, sự im lặng của họ là một sự im lặng đầy chủ động. Họ chọn cách lùi lại phía sau để quan sát thế giới một cách rõ nét nhất. Họ không phát biểu trên mạng, nhưng ngoài đời họ nhìn thấu tâm can kẻ đối diện. Họ phân biệt được đâu là người chân tình, ai là kẻ giả tạo, ai đến vì yêu mến và ai tìm đến chỉ vì muốn lợi dụng hào quang của họ. Những vết sẹo trong quá khứ đã tôi luyện nên một người đàn ông bản lĩnh của ngày hôm nay. Họ không còn nhu cầu giải thích bản thân với thế giới, cũng chẳng còn thèm khát sự ngưỡng mộ từ những người xa lạ. Họ đứng ngoài mọi cuộc tranh chấp, bảo toàn năng lượng quý báu để tập trung cho những giá trị thực sự cốt lõi của cuộc đời. Cách đây không lâu, tôi có dịp hội ngộ một người bạn cũ. Thổ đôi mươi, cậu ấy là một người cực kỳ năng nổ trên các diễn đàn và mạng xã hội. Bất kỳ sự kiện nào trong đời cậu ấy cũng phơi bày lên trang cá nhân, từ bữa ăn, chuyến đi cho đến những cảm xúc vu vơ. Cậu ấy như sợ rằng nếu mình không lên tiếng, thế giới sẽ lãng quên sự tồn tại của mình. Thế nhưng, sau nhiều năm gặp lại, tôi ngỡ ngàng khi thấy tài khoản của cậu ấy gần như bốc hơi. Tôi cười đùa hỏi, cậu bị mất nick hay sao mà dạo này mất hút thế? Cậu ấy khẽ nhấp một ngụm trà, mỉm cười điềm đạm, ánh mắt toát lên vẻ an nhiên tự tại rồi ôn tồn bảo. Không phải đâu cậu, chỉ là bây giờ tớ bận sống thật ngoài đời hơn là bận trưng bày nó lên mạng. Câu trả lời ngắn gọn ấy khiến tôi sững sờ, rồi chìm vào khoảng lặng suy tư. Hóa ra, dấu mốc trưởng thành lớn nhất của một người đàn ông không nằm ở sự thay đổi diện mạo bên ngoài, mà ở việc họ biết cách khép lại cánh cửa đời tư của mình trước sự nhòm ngó của thế gian. Họ chủ động thanh lọc những tạp âm, tránh xa những lời tán dương hay chê bai ảo ảnh. Bởi họ hiểu rằng đỉnh cao của sự trưởng thành không phải là biết nói những lời đao to búa lớn, mà là biết rõ điều gì nên giữ lại trong lòng và điều gì tuyệt đối không cần thiết phải nói ra. Ngược dòng lịch sử, lật dở những trang sách của tiền nhân, ta sẽ nhận ra một bài học sâu sắc. Những bậc đại trí, đại dũng trong thiên hạ chưa bao giờ là những kẻ thích phô trương thanh thế. Hãy nhìn vào cuộc đời của vĩ nhân Nguyễn Trãi, một bậc khai quốc công thần, mưu phạt tâm công, công lao hiển hách trong cuộc khởi nghĩa Lam Sơn. Trí tuệ của ông trùm lấp cả một thời đại, mưu lược định đoạt cả Giang Sơn. Nhưng khi đọc lại những áng văn thơ ông để lại, ta không thấy sự kiêu ngạo của một kẻ lập công lớn, mà chỉ thấy một tâm hồn điềm đạm, khiêm nhường khôn tả. Người có trí tuệ càng thâm sâu, họ càng hiểu cái lý đại âm hy thanh, âm thanh lớn nhất là sự im lặng. Họ không có nhu cầu ca tụng chính mình, bởi giá trị của một người đàn ông không bao giờ được đo bằng tiếng ồn ào họ tạo ra ngoài xã hội, mà được định lượng bằng sức mạnh nội lực thâm hậu tỏa ra từ bên trong. Hay như vị hoàng đế anh minh Trần Nhân Tông, người đã 2 lần lãnh đạo quân dân Đại Việt đánh tan đội quân xâm lược Nguyên Mông hung hãn nhất thế giới thời bấy giờ. Sau khi kiến tạo Thái Bình thịnh trị, ngài lại rũ bỏ long bào, từ bỏ vinh hoa phú quý để lên đỉnh Yên Tử non cao, khoác áo nâu sòng tu hành hóa Phật.